Ui giời ơi, gió thế này không đi được thẳng rồi. Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách gấp máy bay hình mũ Táo Quân nhé. Nếu các bạn thấy hay thì hãy nhấn like và đăng ký để ủng hộ kênh. Do hôm nay thời tiết xấu, có gió nên là phi không được đẹp mắt lắm. Mong các bạn thông cảm.